Bạn đã bao giờ xem một video về cốt lửa xoáy tròn và nghĩ, cái đó chắc không có thật đâu. Trông nó cứ như trong phim chứ không phải đối thực. Nhưng sự thật là, lọc xoáy lửa, còn gọi là vòi rộng lửa hay hỏa hoạn, hoàn toàn có thật. Chúng rất hiếm, nhưng đã được chứng kiến, quay phim và nghiên cứu bởi các nhà khoa học và lính cứu hỏa. Đây không phải là chuyện hoang đường hay trò lừa của máy quay, chúng là một hiện tượng tự nhiên đáng sợ. Vậy, chúng hình thành như thế nào? Điều gì khiến chúng mạnh mẽ đến vậy? Và tại sao chúng trông không thật chút nào? Hãy cùng tìm hiểu khoa học và những câu chuyện đằng sau những con quái vật lửa này nhé. Hãy thật dây an toàn, thiên nhiên sắp trở nên hoang dã rồi đó. Vậy, lọc xoáy lửa là gì? Đây là một hiện tượng tự nhiên cực kỳ hiếm gặp và ngoạn mục, thường chỉ xuất hiện trong những điều kiện thời tiết và môi trường đặc biệt khắc nghiệt. Khi nghe đến cái tên này, bạn có thể hình dung ra một cơn lốc xoáy thông thường, nhưng thay vì chỉ có gió và bụi, nó lại bùng cháy dữ dội với ngọn lửa rực rỡ. Hãy hình dung một cột không khí xoay tròn, giống như những cơn lốc bụi nhỏ mà bạn từng thấy trên cánh đồng khô hạn hoặc sa mạc. Nhưng thay vì bụi hay nước, nó chứa đầy lửa, thần hồng và khói dày đặc, tạo nên một cảnh tượng vừa đẹp mắt vừa đáng sợ. Lốc xoáy lửa hình thành khi không khí nóng từ đám cháy bốc lên nhanh chóng, gặp luồng gió mạnh và xoáy, khiến ngọn lửa bị hút lên cao và xoay tròn như một cơn lốc thức thủ. Điểm mấu chốt là sự quay, lọc xoáy lửa là một xoáy nước, chứ không chỉ là một ngọn lửa cao. Sự kết hợp giữa sức nóng, gió mạnh và điều kiện địa hình đặc biệt tạo ra hiện tượng này. Tốc độ gió bên trong có thể lên tới hơn 160 km/h, đủ mạnh để bê cong cây cối và cuốn theo mọi thứ trên đường đi của nó. Những cốt lửa này có thể cao từ vài mét đến hơn 300 mét, vươn lên trời như những cột sáng khổng lồ giữa biển lửa. Chúng găm rú như động cơ phản lực, phát ra âm thanh rền vang khiến bất cứ ai ở gần cũng phải kinh hãi. Không chỉ vậy, lọc xoáy lửa còn có thể ném các mảnh cháy, tàn lửa ra xa khỏi đám cháy chính, tạo ra các đám cháy mới ở những nơi tưởng chừng an toàn. Không giống như các đám cháy thông thường, lọc xoáy lửa cực kỳ khó dự đoán và nguy hiểm cho lính cứu hỏa, bởi chúng có thể thay đổi hướng di chuyển bất ngờ và lan rộng rất nhanh. Chúng sinh ra từ lửa, được tiếp sức bởi nhiệt độ cực cao và gió mạnh, khiến cho sức mạnh của chúng ngày càng lớn hơn. Lọc xoáy lửa hoạt động như một hệ thống thời tiết bạo lực, tự duy trì, có thể tồn tại trong nhiều phút hoặc thậm chí lâu hơn nếu điều kiện thuận lợi. Đó là sự kết hợp giữa lửa và gió, tạo nên một trong những màn trình diễn ấn tượng, dữ dội và nguy hiểm nhất của thiên nhiên mà con người từng chứng kiến. Lọc xoáy lửa cần một sự kết hợp hoàn hảo của các yếu tố. Đầu tiên, bạn cần một đám cháy dữ dội, thường là một vụ cháy rừng lớn hoặc cháy công nghiệp. Nhiệt đó tạo ra một luồng khí nóng mạnh mẽ, đẩy không khí nóng lên cao. Tiếp theo, bạn cần sự cắt gió, gió thổi với tốc độ hoặc hướng khác nhau ở các độ cao khác nhau. Thêm vào đó là địa hình phù hợp như đồi hoặc thung lũng để tạo ra sự nhiễu loạn. Nếu không khí khô và không ổn định, không khí bốc lên sẽ xoay, siết chặt và tạo thành một xoáy. Kết quả, một cơn lốc xoáy do lửa tạo ra, được tiếp sức bởi nhiệt và gió, có khả năng phát triển bùng nổ. Khi tất cả các yếu tố này kết hợp lại, bạn sẽ có một trong những cảnh tượng hủy diệt nhất của tự nhiên. Lọc xoáy lửa đã để lại dấu ấn trong lịch sử. Những hiện tượng này không chỉ là những cơn lốc xoáy thông thường, mà còn mang theo sức mạnh hủy diệt của lửa, tạo ra những thảm họa khủng khiếp. Năm 2018, vụ cháy Carr ở California đã tạo ra một cơn lốc xoáy lửa với sức gió hơn 225 km/h, tàn phá các khu dân cư và nhổ bất cây cối. Cơn lốc xoáy lửa này đã trở thành một trong những sự kiện đáng nhớ nhất trong lịch sử cháy rừng của Mỹ, khiến nhiều người phải di tản và gây thiệt hại lớn về tài sản. Năm 1923, sau trận động đất lớn Kanto ở Nhật Bản, một cơn lốc xoáy lửa đã quét qua một đám đông ở Tokyo, gây ra hàng ngàn cái chết. Sự kiện này không chỉ là một thảm họa tự nhiên, mà còn là một bài học đau đớn về sự kết hợp giữa động đất và hỏa hoạn. Vụ cháy rừng Canberra năm 2013 của Úc đã tạo ra một vòi rộng lửa rộng nửa cây số, gây ra thiệt hại độc đáo và giúp các nhà khoa học nghiên cứu những sự kiện này. Những cơn lốc xoáy lửa này đã cung cấp dữ liệu quý giá cho việc hiểu rõ hơn về cách chúng hình thành và phát triển. Việt Nam chưa từng chứng kiến những cơn lốc xoáy lửa lớn như thế này, nhưng những vòi rộng lửa nhỏ hơn có thể xảy ra trong các vụ cháy rừng dữ dội. Những hiện tượng này, dù nhỏ, vẫn có thể gây ra thiệt hại đáng kể và cần được theo dõi cẩn thận. Bài học rút ra là gì?
Bất cứ nơi nào có lửa dữ dội và điều kiện phù hợp, lốc xoáy lửa đều có thể xảy ra. Điều này nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc chuẩn bị và phòng ngừa cháy rừng, cũng như hiểu rõ về các yếu tố có thể dẫn đến sự hình thành của lốc xoáy lửa. Những sự kiện này cho thấy lốc xoáy lửa có thể mạnh mẽ và chết chóc đến mức nào. Chúng không chỉ gây ra thiệt hại vật chất mà còn đe dọa tính mạng con người, làm thay đổi cảnh quan và môi trường sống. Hiểu biết về chúng là rất quan trọng để quản lý hỏa hoạn ở mọi nơi. Việc nghiên cứu và theo dõi các hiện tượng này sẽ giúp chúng ta có những biện pháp phòng ngừa hiệu quả hơn, bảo vệ con người và tài sản khỏi những thảm họa tiềm ẩn. Không phải tất cả các cột xoay đều giống nhau, mỗi loại xoáy trong tự nhiên đều có nguồn gốc, sức mạnh và tác động riêng biệt, tạo nên những hiện tượng kỳ lạ và đôi khi cực kỳ nguy hiểm. Lốc xoáy cổ điển hình thành từ giông bão và đi xuống từ các đám mây, được cung cấp năng lượng bởi năng lượng bão. Những cơn lốc này có thể đạt tốc độ gió cực mạnh, cuốn bay nhà cửa, xe cộ và mọi thứ trên đường đi của chúng. Chúng thường kéo dài từ vài phút đến hơn 1 giờ, gây ra thiệt hại lớn trên diện rộng. Lốc xoáy lửa bắt đầu từ mặt đất, được tiếp sức bởi nhiệt độ cao từ một đám cháy. Khi không khí nóng bốc lên cực mạnh, nó kéo theo lửa và trở bụi, tạo thành một cột xoáy rực lửa có thể cao hàng chục mét. Những cơn lốc này không chỉ nguy hiểm vì sức gió, mà còn vì sức nóng và khả năng lan truyền lửa cực nhanh. Vòi rồng nước hình thành trên mặt nước, thường là biển hoặc họ lớn, khi không khí lạnh gấp nước ấm. Vòi rồng bụi lại xuất hiện trên mặt đất nóng dưới ánh nắng gay gắt. Cả hai đều yếu hơn và ít phá hủy hơn lốc xoáy lửa hay lốc xoáy cổ điển. Tuy nhiên, chúng vẫn có thể gây nguy hiểm cho tàu thuyền nhỏ hoặc người đi bộ. Sự khác biệt là động cơ lốc xoáy cản bão, vòi rồng bụi cản nặng, nhưng lốc xoáy lửa cần một đám cháy dữ dội. Mỗi loại xoáy đều phản ánh điều kiện môi trường đặc biệt nơi nó xuất hiện, và mỗi loại lại có dấu ấn riêng về sức mạnh và mức độ nguy hiểm. Điều đó làm cho lốc xoáy lửa đặc biệt nguy hiểm. Chúng không chỉ thổi bay mọi thứ, chúng còn thiêu rụi và lan truyền lửa. Khi xuất hiện trong các vụ cháy rừng lớn, lốc xoáy lửa có thể khiến công tác cứu hỏa trở nên vô cùng khó khăn, đe dọa cả con người lẫn môi trường tự nhiên. Biết những khác biệt này giúp các nhà khoa học và đội cứu hộ dự đoán và ứng phó với từng mối đe dọa. Việc nhận diện đúng loại xoáy giúp đưa ra các biện pháp phòng tránh phù hợp, bảo vệ tính mạng và tài sản cho cộng đồng. Tóm lại, nếu nó xoay tròn và bốc cháy, thì nó là một loại riêng biệt. Lốc xoáy lửa là minh chứng cho sức mạnh không thể kiểm soát của thiên nhiên, nhắc nhở chúng ta luôn phải cảnh giác và tôn trọng những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ này. Vẫn còn nghi ngờ ư? Bằng chứng là quá rõ ràng. Các video độ nét cao, cảnh quay bằng máy bay không người lái và hình ảnh vệ tinh đã ghi lại lốc xoáy lửa đang hoạt động. Các nhà khoa học đã độ tốc độ gió của chúng và nghiên cứu sự hình thành của chúng trong phòng thí nghiệm. Sau các vụ cháy lớn, các nhà nghiên cứu tìm thấy cây cối bị xoắn, dấu vết hình xoắn ốc trên mặt đất và các kiểu thiệt hại mà chỉ một xoáy nước mới có thể gây ra. Lốc xoáy lửa hiện được các nhà khí tượng học công nhận và được đưa vào chương trình đào tạo lính cứu hỏa. Cuộc tranh luận đã kết thúc, lốc xoáy lửa là có thật, hiếm gặp và cực kỳ nguy hiểm. Trọng tâm bây giờ là dự đoán chúng và giữ an toàn cho mọi người. Nếu bạn từng thấy một cơn lốc xoáy lửa, đứng lại gần, hãy rời đi, thật nhanh. Nhiệt và gió rất nguy hiểm, và thần hồng có thể gây ra các đám cháy mới ở xa. Hãy sơ tán ngay lập tức và tuân theo hướng dẫn khẩn cấp. Đừng bao giờ cố lái xe gần một cơn lốc xoáy lửa. Đối với lính cứu hỏa có các quy trình đặc biệt, nhưng đối với những người khác, giữ khoảng cách là sống sót. Lốc xoáy lửa là một mối đe dọa có thật, được khoa học chứng minh, một lời nhắc nhở về sức mạnh và sự khó lường của tự nhiên. Hiểu về chúng không chỉ thú vị, nó còn rất quan trọng để đảm bảo an toàn ở những khu vực dễ cháy. Hãy tôn trọng các dấu hiệu cảnh báo, luôn chuẩn bị sẵn sàng, và hãy nhớ khi lửa và gió kết hợp, đã đến lúc phải tránh xa.